Bi, vô đứng chung với ba luôn Bi. Phượng. Bi à, con. Ba tuần mới hết đó, tụi nó tính thử luôn. Thôi chân lượng rồi. Thôi đi, đi ra. Đi đâu vậy ba? Đi ra. Đi ra đâu vậy? Đi ra không phải á. Đi ra. Nhưng mà mình mới ăn xong rồi. Đi ở ngoài nghỉ. Mệt quá rồi cho em ngủ. Con đứng sát vô trước. Cứ rồi. Trời con nước trong mặt quá. Nước mặt hả? Đừng có chọi nó con, đừng có chọi. Đừng chọi con tội nghiệp nó. Nè đừng có chọi nó. Cái gỗ ngồi hoài. Rồi vô cái miếu. Mẹ đâu rồi? Bây giờ Bi, chú bắt bây giờ đó. Hey. Trời ơi, làm mặt lãng nữa kìa. Trời ơi, qua đi nó không. Này kìa, nó làm như không có nhìn thấy ai. Hey, now.